Nếu bạn mở bản đồ Hà Giang ngày hôm nay, mà đúng hơn là Tuyên Quang mới sau sáp nhập, nhìn khu vực Xín Mần, Hoàng Su Phì, Bắc Quang, bạn sẽ thấy một vết lõm rất kỳ lạ ở phía Bắc. Trông như ai đó lấy một cái xẻng và múc mất một miếng đất. Và cái miếng đất bị múc mất đó chính là Tụ Long, một vùng đất từng thuộc về Đại Việt suốt mấy trăm năm, nhưng sau đó đã âm thầm rơi vào tay nhà Thanh, rồi trở thành lãnh thổ của Trung Quốc cho đến tận ngày nay. Chuyện này không hẳn là diễn ra trong chiến tranh, không phải là do nước lớn xâm chiếm, mà nó xảy ra trên bàn đàm phán bởi những người không phải là người Việt Nam. Để hiểu tại sao, hãy bắt đầu từ địa lý. Tụ Long nằm ở vùng biên giới phía tây bắc của Hà Giang, tức là Tuyên Quang ngày nay, giáp với Vân Nam của Trung Quốc. Khu vực mà ngày nay đó là Phú Tân của Vân Nam, Mã Quan. Và nếu phóng to bản đồ, bạn sẽ thấy biên giới Việt Nam Trung Quốc hiện nay không đi thẳng mà uốn lượn xuống phía nam ở đoạn Hoàng Su Phì và Xín Mần. Và cái đoạn lõm ấy nó chính là vết thương Tụ Long. Vị trí địa lý của Tụ Long có 3 điểm đặc biệt. Đầu tiên, về mặt địa hình. Vùng Hoàng Su Phì, Xín Mần ngày nay là núi cao hiểm trở, ruộng bậc thang dựng đứng. Nhưng Tụ Long ngày xưa là dải thung lũng thoai thoải, nằm dọc theo các nhánh sông, đất đai bằng phẳng hơn rất nhiều. Ở đây có mỏ Tụ Long, nổi tiếng từ thời nhà Lê. Triều đình nhà Lê đã từng lập cả Tụ Long Trường, tức là nơi để đánh thuế khoáng sản, cho thấy tầm quan trọng kinh tế của vùng này. Thứ hai, đó là Tụ Long nằm ở hai tuyến cổ đạo, hai tuyến đường ngày xưa, đường từ Lào Cai sang Mông Tự và đường từ Hà Giang sang Mã Quan. Ai giữ được Tụ Long sẽ kiểm soát một phần giao thương từ vùng Trung Du của Việt Nam lên đến vùng Vân Nam của Trung Quốc. Và thứ ba, đây là vùng cư trú của những nhóm người Dao, người Nùng, người Hơ Mông sinh sống lẫn nhau qua biên giới. Địa hình rừng núi khiến cư dân di chuyển qua lại dễ dàng. Nghe thì hơi bất ngờ bởi vì thực tế thì nơi này không bị quản lý chặt như đồng bằng. Điều này diễn ra tình trạng các thổ ti nộp thuế cho cả phía Việt Nam lẫn phía Trung Quốc, và ai mạnh thì kiểm soát được, ai yếu thì mất đất. Chính yếu tố này đã tạo điều kiện cho biên giới trở nên mờ và là nguyên nhân chính khiến Tụ Long bị mất sau này. Ngày xưa, thời Lý, thời Trần, thời Lê thì biên giới phía Bắc phần lớn không có những đường ranh cố định. Ở vùng núi, ranh giới chủ yếu dựa vào những dòng sông, những đỉnh núi và vùng cư trú của các bản làng, cũng như sự thừa nhận của các thổ ti, tức là những người đứng đầu các khu vực bản làng ấy. Vùng Tụ Long do các thổ ti người Dao và người Nùng cai quản, họ thần phục Đại Việt nhưng cũng thường qua lại nộp thuế cho nhà Minh và nhà Thanh. Điều này khiến nhà Thanh về sau tuyên bố đây là đất đã nộp cống cho triều đình Trung Quốc từ xưa, trong khi thực tế Đại Việt cũng kiểm soát quân sự và hành chính lâu dài hơn nhiều. Nhưng tiếc rằng lịch sử thì sau này xuất hiện người Pháp, và người Pháp không quan tâm đến lịch sử Việt Nam, và người Pháp mới là những người đi ký biên giới với Trung Quốc. Sang thời nhà Nguyễn, địa lý vùng này cũng vẫn cực kỳ hiểm trở, vẫn luôn là núi cao từ 1.500m cho đến 2.000m, dốc đứng dựa như vách, rừng rậm và khí hậu khắc nghiệt. Triều đình Huế muốn quản lý nhưng không đủ nhân lực, không đủ tiền bạc, lại không hiểu địa hình. Và thực tế một lần nữa lại chứng minh những thổ ti ở đây vẫn là những người tự trị, người dân vẫn qua lại ít kiểm soát, và đất thuộc về Đại Việt, thuộc về Việt Nam nhưng không ai cắm mốc. Trong khi đó, phía Trung Quốc, phía nhà Thanh bắt đầu bí mật lập sổ địa bạ, tức là hồ sơ hành chính, ghi tên các thôn bản của các thổ ti này vào hệ thống của họ. Họ chưa kiểm soát thực tế nhưng trên giấy tờ họ có hồ sơ, và sau này khi ngồi vào bàn đàm phán với Pháp, giấy tờ ấy đã trở thành một thứ vũ khí trên bàn đàm phán. Khi Pháp cai trị Việt Nam, Trung Quốc và Pháp đã ngồi với nhau ký những hiệp định về biên giới, cụ thể là nhà Thanh và người Pháp. Đây là bước ngoặt. Sau khi Pháp chiếm Việt Nam, người Việt đã mất quyền ngoại giao. Mọi vấn đề với Trung Quốc đều do Pháp và triều đình nhà Thanh đàm phán. Và có những hiệp ước lớn đã được ký. Đó là năm 1887, Hiệp ước phân định sơ bộ, và năm 1895, Hiệp ước bổ sung định lại những đoạn chưa rõ. Thế là vùng Hoàng Su Phì, Xín Mần và Tụ Long nằm ở trong cái đoạn gọi là chưa rõ. Tức là Pháp không chắc vùng đó là của ai. Nhà Thanh thì khẳng định đó là đất của họ. Pháp thì lại không có tài liệu Việt Nam để phản bác, và thổ ti thì nói rằng cả hai bên đều có quan hệ. Địa lý thì hiểm trở, Pháp không muốn tranh cãi vì vùng rừng núi hẻo lánh. Cuối cùng, trong hiệp ước năm 1895, Pháp đã đồng ý nhượng lại toàn bộ vùng Tụ Long cho Trung Quốc. Nhưng vì sao Pháp lại chịu nhượng một vùng đất như Tụ Long cho Trung Quốc? Để hiểu vì sao Pháp lại buông tay với một vùng quý như là Tụ Long, chúng ta cần đặt vào bối cảnh cuối thế kỷ 19. Nước Việt Nam khi ấy đã mất chủ quyền đối ngoại, mọi quan hệ với Trung Quốc đều do Pháp đứng ra ký. Trong khi đó nhà Thanh vẫn là một cường quốc trong khu vực với cả hàng trăm triệu dân, quân số đông. Còn Pháp thì đang dốc sức mở rộng thương mại, khai thác thổ địa.
Dù nhà Thanh đã yếu nhưng họ vẫn là một con rồng với cái xác to. Hai bên ngồi đàm phán trong tâm thế hoàn toàn khác nhau và đáng tiếc là lợi ích của nước ta không phải là thứ được ưu tiên. Lý do lớn nhất khiến Pháp sẵn sàng nhượng Tụ Long là họ cần một thứ quan trọng hơn nhiều, sự yên ổn về ngoại giao để xây dựng tuyến đường sắt chiến lược Hải Phòng, Lào Cai, Côn Minh. Thời điểm đó, người Pháp coi Vân Nam như mỏ vàng của toàn vùng Đông Á. Nào là khoáng sản, nào là thảo dược, nào là kim loại quý, mọi thứ đều có giá. Muốn hút lợi nhuận từ mảnh đất ấy thì họ phải mở được tuyến giao thương xuyên biên giới. Nhưng muốn mở đường thì phải tránh va chạm với nhà Thanh. Trong suy nghĩ của các quan chức người Pháp, tranh cãi vài chục, vài trăm km vuông rừng núi heo hút không đáng giá bằng việc mất cánh cửa vào Vân Nam. Thế là họ chọn cách đơn giản, nhượng cho xong, đổi lại một tuyến đường sắt mở ra cả thị trường ở phía Tây Nam Trung Quốc. Với Pháp, đó là một thương vụ có lời. Một yếu tố quan trọng nữa là Pháp vốn không hiểu biết nhiều về địa lý, về lịch sử Việt Nam, lại tin vào hồ sơ của nhà Thanh hơn là tài liệu của Đại Việt và Việt Nam sau này. Nhà Thanh mang ra một loạt giấy tờ, bản đồ ghi việc các thổ ti Tụ Long nộp thuế cho Trung Quốc hay là báo cáo của quan địa phương người Tày, người Dao vốn có quan hệ lòng lẻo với cả hai bên. Những thứ ấy tạo cảm giác rằng vùng đất này thuộc Trung Quốc. Trong khi đó, tài liệu của triều đình Việt Nam vốn được viết bằng chữ Hán nhưng theo hệ thống riêng của Việt Nam lại không được Pháp sử dụng làm căn cứ. Với người Pháp, đây chỉ là chuyện hành chính và họ không cần biết bên nào rõ, cứ theo lợi ích của mình là được. Một lý do khác khiến Pháp không mặn mà giữ Tụ Long đó là điều kiện địa lý phức tạp. Vùng này là một trong những vùng địa hình hiểm trở nhất của toàn miền núi phía Bắc, núi dựng đứng, độ cao 1.500 cho đến 2.000 m, thung lũng thấp, núi cao, lồng nhau như là mê cung. Đi lên đến Tụ Long thì rất là vất vả. Đường đi hầu như không có, nhiều đoạn mùa đông thì rất là khắc nghiệt, mùa mưa sạt lở như cơm bữa. Với Pháp mở đường lên đó rất khó, dân cư thưa thớt, rải rác theo từng bản, lực lượng thổ phỉ hoạt động mạnh, chi phí đóng quân và kiểm soát cao, nhưng lợi ích kinh tế thì họ chưa nhìn thấy đâu. Pháp cần vùng đồng bằng để trồng lúa, cần cảng biển, cần thành phố để khai thác, chứ một dải núi rừng heo hút như Tụ Long trong mắt họ chỉ là gánh nặng. Vì vậy khi nhà Thanh đòi thì Pháp thấy cũng chẳng đáng để tranh cãi. Và cuối cùng, yếu tố quan trọng nhưng ít được nói đến, Pháp không hề có tình cảm chủ quyền với vùng đất này. Đối với họ, toàn cõi Đông Dương chỉ là thuộc địa, một nơi để bóc lột, để khai thác. Không có khái niệm đất cha ông hay là mảnh đất của quê hương, từng tấc đất là xương máu, hay khái niệm lãnh thổ không thể chia cắt, nhưng người Việt Nam chúng ta vẫn trân trọng. Pháp đơn giản chỉ nhìn vào bài toán lợi ích. Giữ Tụ Long chưa chắc đã đem lại lợi gì, còn nhượng lại thì đổi được một mối quan hệ êm đẹp với nhà Thanh và con đường thương mại lên Vân Nam. Thế là họ ký. Chớ trêu thay, người ký đường biên giới ấy lại là người không chịu trách nhiệm với quá khứ và tương lai của đất nước mà họ đang cai trị. Và chỉ bằng một chữ ký, vùng đất từng nằm trong bản đồ nước ta hàng trăm năm đã bị gạt sang phía bên kia của đường biên. Vậy là sau năm 1895, vùng đất này đã được sáp nhập hoàn toàn vào Vân Nam. Trung Quốc bắt đầu lập huyện, lập châu, đưa dân đến ở, mở đường, lập chốt kiểm soát, khai thác những mỏ khoáng sản ở đây. Thế là biên giới Việt Nam bị đẩy sâu xuống phía Nam, tạo thành một vết lõm trong bản đồ ngày hôm nay. Nếu Tụ Long không mất, phần cực Bắc Việt Nam sẽ phình to hơn đáng kể. Người Việt có phản đối hay không? Có, nhưng thời điểm bấy giờ là vô ích. Quan quân Triệu Nguyễn cũng nhiều lần gửi công hàm. Người Dao, người Nùng ở vùng Tụ Long xin ở lại nước Việt. Nhưng cuối cùng, Việt Nam không có tư cách pháp lý để ký. Chỉ cần người Pháp quyết là xong. Như vậy, Tụ Long không mất vì chiến tranh, mà mất vì một hoàn cảnh đặc biệt. Người Việt không được ngồi đàm phán. Khi quyền lợi quốc gia bị đặt vào một tay thế lực ngoại bang, lãnh thổ trở thành thứ có thể trao đổi. Và Tụ Long chính là nạn nhân rõ nhất của giai đoạn ấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.